Hello, xin kính chào quý vị. Tôi tên là Tâm Nguyễn, guest host hôm nay. Rất vui được gặp lại người chị đã làm việc với nhau rất nhiều trong cộng đồng trong nhiều năm qua. Cảm ơn chị Tâm. Teri. Dạ, lâu lắm rồi mình mới gặp nhau ha Tâm. Đúng rồi, lâu lắm, hơn cả chục năm rồi đó chị. Vâng, mà sao thấy tóc Tâm vẫn không thấy có màu bạc. Không, em chắc chắn là có bạc. Hôm nay là cắt bớt cái bạc. Okay. Thật ra trước hết chúc mừng chị. Em nghe tin vui, rất vui hôm nay từ OC Register là chị có cái endorsement từ cái tạp chí báo lớn nhất, đúng không ạ? Cảm ơn Tâm. Vâng, cảm ơn Tâm. Sáng nay thì Teri vừa mở lên cái computer thì thấy Orange County Register là một tờ báo nổi tiếng nhất của Orange County đã endorse mình, tức là tôi biết tiếng Việt endorsement là cái gì ha? Tức là họ đã coi như là họ đã chọn chị trong tất cả các ứng cử viên. Trong các ứng cử viên. Đây là một cái tin rất là mừng. Cảm ơn Tâm ạ. Vâng, em là subscriber và em là một người đọc OC Register, Orange County Register hàng ngày. Thành ra em chắc chắn là trưa nay sẽ quay về và đọc kỹ hơn về cái endorsement của chị. Em biết họ phải interview tất cả mọi người và phải nghiên cứu rất kỹ khi họ đã chọn một người để nên khuyên. Hơn nữa thì em muốn nói là chị em mình làm việc rất lâu trong cộng đồng. Nếu em nhớ lại không nhầm là chị em thì làm việc ở tại Garden Grove, thì cái business cơ sở thương mại của gia đình em ở đó cũng gần 40 năm. Thì em nhớ là hơn cái chục năm nay chị em mình gặp nhau, nhất là chị đại diện Bolsa Tickets, chị em mình gặp nhau ở mấy cái là Garden Grove School District Events và gặp cũng các hiệu trưởng, cũng các em sinh viên. Thì không biết chị có nhớ lại mấy cái hoạt động đó không ạ? Nhớ lắm Tâm à. Thì thưa quý vị, anh em chúng tôi quen nhau cũng cả gần hơn 10 năm nay. Thì cái tình cờ gặp nhau vào những cái buổi sinh hoạt của trường học Garden Grove School District. Thì Teri lúc nào cũng follow Tâm trên Facebook và thấy cái cậu em này của mình làm việc cộng đồng rất là nhiều và mình phải chạy theo để catch up. Thành ra cứ đi theo Tâm và nhìn thấy những cái gì Tâm làm á, thì nó làm cho mình có những cái it's an inspiration for me to see you. So I have to chase you after you. And I did a lot of public services, but I can't do it myself. We have a team behind us, and we help the community, and that's what makes things happen. It's just, I think, same thing like you, Tâm. You can't run the Advanced Beauty College by yourself. Everything is teamwork. Everything is definitely a team. It takes a village. Advanced Beauty College is co-owned by my sister, who, after 22 years as president, she is now the president and CEO this year. Obviously, we grew the business, the family business, through family members and other wonderful members of the extended ABC family. So, even at home, my wife Christine, of course, anything we do in the public requires a lot at home. Một cái điểm, one thing I really will always remember, chị, and you may not remember this, but you invited me to a theater show, and I went to a theater show as Cat in the Hat. I remember. And your son was the lead role, an amazing talent. Well, I want to share with you, here we go, 10, 15 years later, my daughter is 10 years old, and she's doing theater now, and I was so inspired. I always share with my wife, it must take an amazing parent for a child to be that articulate. That it made me very proud. I looked at on stage. I was like, it's very rare to see a young Asian American in a lead role on an American theater and stage. The Cat in the Hat. It was the Cat in the Hat. He was so he made me so proud. Brian. We call him Bé Quân, but he's Brian's now. Vâng, thưa quý vị. Những cái gì nói đến những cái gì mà bố mẹ mình làm rồi mình follow cái footstep đó, thì thưa quý vị biết là Tâm biết là ông cụ của Teri là người đầu tiên sáng lập ra Little Sài Gòn Radio, bác Vũ Quang Ninh. Thì cũng nhìn những cái gì ông làm cho cộng đồng, thì mình cứ theo bước chân của ông, đi tới đâu ông dẫn tới đó, và mình nhìn thấy. Thành ra ông cụ đã qua đời. Thành ra mình nghĩ thôi làm chuyện cộng đồng á, thì chắc cũng vui lắm, nhưng mà không có tiền Tâm à. Không, Tâm cũng muốn cảm ơn bác Vũ Quang Ninh. Đương nhiên là một người sáng lập, một người
phải nói là pioneer trong cộng đồng Việt Nam chúng ta. Khi Tâm nghĩ tới bác, Tâm cũng nghĩ tới bố Tâm năm nay 91 rồi. Thì bố Tâm cũng là một người sáng lập của trường thẩm mỹ ABC và ngày xưa là gọi là trường Tâm. Thì quen thuộc. Khi mình là một người con với một người bố mà đã năng động mà đã pioneer, mà phải nói là trải qua nhiều cái khó khăn hơn chị em mình về ngôn ngữ, về văn hóa vân vân, thì mình thấy chị em mình phải làm cái gì đó để cho mình xây dựng cộng đồng mình tốt hơn, đúng không ạ? Thành ra cái đó cũng là một cái kích thích. Thì Tâm nhớ có một cái bản, một cái artwork đó mà Teri đi thấy thì ông xã có mua để về nhà, thì trên cái canvas gắn đó, nó nói là family is like a branch, but when at the end of the day, it's all come back to the roots. So both of us, we thank our parents who shape us who we are today. Em cũng rất là vui mừng là chị em mình được là như là một cái cầu nối hai thế hệ. Em đương nhiên biết tới bác Vũ Quang Ninh cũng như là Brian, con trai của chị, và thấy cái talent của hai người đó, và đương nhiên có một người trong in between, thì mình cũng phải khi mình là Vietnamese và American, mình đứng giữa, mình cũng được hưởng cả hai thế hệ. Con mình thì rất là American, mà mấy ông bố mình thì rất là Vietnamese, thì chị em mình cũng phải đứng giữa để mình làm cái gì đó cho cộng đồng mình chúng ta tốt hơn. Thành ra em cũng rất là vui khi nghe chị đã quyết định running và ứng cử trở thành một candidate cho cái sắp tới này. Vâng, Tâm biết không, mình Teri sống ở trong thành phố Westminster, là một cái cư dân trên 35 năm nay. Thì mình nhìn lại những cái gì quá khứ của thành phố Westminster thì mình thấy nó không có phát triển, không có đi tới đâu hết. I haven't seen anything changes in city of Westminster. Have you, Tom? I mean, Little Saigon, it's always been that way. We don't see, we can't get to the mainstream. It's not like Chinatown, you know? When people walks in here, they don't see the real cultures of the Vietnamese. So, you know, I hope that if I get elected to be a city council person, I want to be that bridge to bridge all, you know, races together and understand more about our community, our races, our cultures, and we share it with other cultures. And I think, like you said, both of us, we're at the bridge of generation, but we need to reach out more to other races to understand why Vietnamese are here and why we do what we've done today, you know? No, I currently live in Fountain Valley, where I'm raising my three children with my wife. My family business actually happens to be in Garden Grove. Westminster is the city we must travel through every day to get it. I know Westminster, Garden Grove, and the greater community called Little Saigon has been exploding over the last 35 to 40 years. Right. So because of that explosion and because of our business being part of the Little Saigon community, I made a commitment to work with all communities, all members beyond the Vietnamese community. We actually expanded our business down to Laguna Hills in South Orange County, which has very little Vietnamese population. So I like you, I do agree that we have to be part of this bridge generation. We have to be part of bringing together cross-cultures and communities. And we have to do more for the civic duty. And so that's why I volunteer so much on so many boards in the community. So we established the foundation. Chúng tôi thành lập một cái foundation gọi là Multicultural Fest. Okay. We thank the veterans, the American Vietnamese veteran. We thanks for their service, and we put together every year a program called Thanks Hero. So we acknowledge and we thank them for their service, and we bridge the Vietnamese Cộng hòa đó, người lính Cộng hòa Việt Nam mình, and the American vet together, so they can share all their memory, because they're in the war, they fight together. And we have over 300 people came. Wow. And we wanted to continue to keep doing that. So I want to see the city of Westminster more success, more, how would you say, phồn thịnh hơn, more successful, more culturing, so that we can share with others. And as you know, City of Westminster, it's going to be bankruptcy.
So if I elected, I'm going to go in and find out budgeting and see why are we in that bucket, why are we having that hole, right? And then when you look at the city council meeting, mostly we see is, I want this, I want that, I this. There's no unify. So I think what we should do, we remember how the American Constitution, we the people. So we're going to take the word, the letter I out, omit it completely, and replace it by the letter we. Thì thưa quý vị, theo nghĩ là mình bỏ cái chữ tôi đi và mình thay thế bằng cái chữ chúng ta, chúng tôi, để chúng ta cùng nhau, chúng ta đoàn kết để thống nhất, để mình xây dựng lại một thành phố Westminster tốt đẹp hơn. Thank you. Well, instead of saying I, I'm going to say we. We wish you the very best. We wish Westminster the very best, and thank you for putting on meaningful events that bring all communities together. Cảm ơn chị. Thank you, Tâm, so much for coming today, and I'm so happy to see you. And please continue to do whatever you're doing. Maybe someday you might run for something. Thank you, Tâm. Và xin quý vị nhớ là 8 tháng 11, xin quý vị hãy dồn phiếu cho Teri Vũ Nguyễn vào thành phố nghị viên Westminster khu vực 4. Xin cảm ơn quý vị và chúc quý vị sức khỏe. Cảm ơn Tâm. Chào chị, chào quý vị.